Đập Tam Hiệp của Trung Quốc là một công trình cực kỳ nổi tiếng rồi. Công trình nằm chắn ngang dòng sông Dương Tử ở Hồ Bắc của Trung Quốc. Đây là nhà máy thủy điện lớn nhất thế giới, một gã khổng lồ bằng bê tông có kích thước đồ sộ đến mức việc nó tích đầy nước từng được NASA ghi nhận làm chậm lại nhịp tự quay của trái đất một chút xíu. Nhưng có một điều khiến rất nhiều người rùng mình khi nghĩ đến công trình này. Đập Tam Hiệp nằm ở một đất nước thường xuyên hứng chịu những trận động đất kinh hoàng. Con đập này giữ lại một khối lượng nước khổng lồ lên đến 39,3 tỷ khối nước, tương đương với thể tích của hơn 15 triệu bể bơi tiêu chuẩn Olympic. Hãy tưởng tượng nếu một trận siêu động đất xảy ra, con đập bị nứt hoặc vỡ thì lượng nước đó sẽ tạo ra một cơn đại hồng thủy, tàn phá toàn bộ vùng đồng bằng trù phú với hàng trăm triệu dân cư sinh sống ở hạ lưu. Con đập này lúc đó chẳng khác nào một quả bom nước treo trên đầu nửa đất nước Trung Quốc. Vậy tại sao các kỹ sư và nhà khoa học Trung Quốc lại dám xây dựng một công trình liều lĩnh đến như vậy? Câu trả lời là họ đã chuẩn bị những gì cho kịch bản địa chấn tồi tệ nhất. Đập Tam Hiệp chống được động đất như thế nào? Hãy cùng giải mã những thần chú kỹ thuật và triết lý xây dựng đã giúp đập Tam Hiệp có thể kê cao gối ngủ giữa vùng đất quái vật động đất, đó là đất nước Trung Quốc. Thực ra thì cần phải hiểu như thế này. Trước khi đổ một khối bê tông nào, các nhà địa chất đã mất gần 10 năm trời chỉ để khoan thăm dò và tìm địa điểm đặt đập. Và sau này họ tìm đến cái địa điểm Tam Hiệp nên đập có tên là đập Tam Hiệp. Không phải là cứ chọn cái chỗ nào dòng sông hẹp để dễ xây. Họ đã chọn khu vực Tam Đổ Bình. Vì sao lại chọn khu vực Tam Đổ Bình? Bởi vì khu vực này nằm trên một tấm khiên tự nhiên, nằm trên một khối đá hoa cương cực kỳ cứng, chắc và nguyên khối, tuổi đời lên tới cả tỷ năm. Khối đá này tựa như một chiếc móng nhà tự nhiên không thể phá vỡ, đủ sức gánh vác trọng lượng siêu khủng của cả con đập và hồ nước bên trên. Các nhà địa chất cũng đã vẽ bản đồ tất cả những đứt gãy sinh chấn, tức là nơi những mảng kiến tạo va chạm gây ra động đất trong khu vực, và họ đã đặt con đập nằm ở vùng lõi cứng trung tâm, cách xa các đường đứt gãy lớn nhất. Các nghiên cứu địa chất cho thấy trong suốt mấy ngàn năm qua, khu vực móng con đập chưa từng ghi nhận một trận động đất nào vượt quá 5,0 đến 5,5 độ Richter, mức độ gây rung lắc cho những nhà cửa bình thường. Nói một cách dễ hiểu, thay vì xây con đập ở một khu vực có nguy cơ động đất thì họ đã chọn một nơi mà con đập gần như không phải hứng chịu nguy cơ động đất. Nhưng nguy cơ chắc là vẫn được tính bằng 1% nào đó, thế giả sử có 1% nào đó thì sao? Và đập Tam Hiệp được xây dựng theo mô hình gọi là đập trọng lực. Không phải lấy nhu thắng cương mà là lấy cương thắng cương, dùng chính trọng lượng để đè bẹp mọi sự rung lắc. Đập Tam Hiệp được phân loại là đập trọng lực. Nó có một hình dáng rất đặc biệt. Mặt cắt đứng của nó giống một hình thang vuông. Phần đỉnh đập thì hẹp khoảng 40 mét thôi, nhưng phần đáy thì lớn, nằm dưới lòng sông. Nó rất là rộng và trải rộng ra tới 115 mét. Để tạo ra khối hình thang này, người ta đã đổ vào đó khoảng 28 triệu mét khối bê tông và 463.000 tấn thép, lượng thép đủ để xây dựng 63 cái tháp Eiffel. Khối bê tông này nặng đến khoảng 65 triệu tấn. Nguyên lý hoạt động của đập trọng lực cực kỳ đơn giản và thô bạo. Nó đứng vững trước sức đẩy của hàng chục tỷ khối nước và sự rung lắc của động đất, hoàn toàn dựa vào trọng lượng siêu nặng của chính bản thân khối bê tông này. Hãy hình dung như thế này, nếu bạn đặt một cái thùng giấy rỗng trên bàn, bạn thổi nhẹ hay rung bàn là nó bay. Nhưng nếu bạn đặt một tảng đá nặng cả tạ có đáy bè rộng lên bàn, mà bạn có ra sức lắc thì cái bàn và tảng đá vẫn ngồi lù lù ở đó và không nhúc nhích. Khi động đất xảy ra, mặt đất dưới chân có gầm gừ hay là rung bần bật, khối bê tông 65 triệu tấn này vẫn ghi chặt xuống móng đá hoa cương nhờ lực hấp dẫn của trái đất. Bí mật số 3 để giữ đập Tam Hiệp luôn chắc chắn. Một khối bê tông dài 2.335 m nằm chắn ngang dòng sông thì rất kiên cố rồi. Nhưng các nhà khoa học không dùng một khối bê tông thống nhất dài ngoằng ngoãng từ đầu đến cuối, bởi vì nhiệt độ thay đổi thì sao, mặt đất rung lắc không đều thì sao, lúc này thì nó vỡ ngay. Để giải quyết bài toán này, các kỹ sư đập Tam Hiệp đã áp dụng một kỹ thuật kinh điển nhưng được nâng cấp lên tầm cao mới. Đập không được đúc thành một khối liền mạch mà được ghép lại từ hàng chục khối độc lập. Thân đập được chia thành vài chục phân đoạn, mỗi phân đoạn như vậy sẽ rộng khoảng chục mét, nằm sát cạnh nhau giống như bạn xếp các khối Lego cạnh nhau để tạo thành một bức tường dài. Giữa các khối bê tông khổng lồ này, người ta để lại những khe co giãn được chèn bằng các vật liệu đặc biệt như cao su chống thấm siêu bền, đồng lá và nhựa đường có tính đàn hồi cao. Nhờ thiết kế chia nhỏ ra này, điều kỳ diệu sẽ xảy ra trong trường hợp xấu nhất là có động đất tác động. Nếu sóng địa chấn đi qua làm đáy sông uốn khúc hay rung lệch, từng cái khối của con đập có thể nhích nhẹ, di chuyển độc lập một chút xíu so với khối bên cạnh mà không làm nứt vỡ khối kia. Và các khe co giãn đàn hồi đóng vai trò như những cái phần giảm chấn, hấp thụ năng lượng rung lắc, ngăn không cho vết nứt truyền từ đoạn đập này sang đoạn đập khác.
Đồng thời, hệ thống gioăng chống thấm nhiều lớp ở các khe này đảm bảo dù các khối bê tông có cựa quậy vì động đất, một giọt nước cũng không thể rò rỉ qua tường đập. Và để đổ được bê tông như thế này thì người ta sử dụng một nghệ thuật gọi là đổ bê tông lạnh. Bởi vì người ta rất là sợ rằng đổ bê tông bình thường thì nhiệt độ nó tăng rất là cao, bê tông sẽ tự nứt nẻ chằng chịt từ bên trong. Nguyên tắc đổ bê tông lạnh thì bạn có thể tìm kiếm trong một câu chuyện khác cũng trên kênh Bình luận viên Hải Thanh Podcast. Như vậy là con đập đã được bảo vệ gần như là hoàn hảo với móng đá hoa cương tự nhiên với trọng lượng siêu nặng 65 triệu tấn, với cấu trúc khối bê tông co giãn cộng với bê tông không vết nứt. Đập Tam Hiệp đã đạt đến một con số tiêu chuẩn phòng chống thiên tai cực kỳ ấn tượng. Theo thiết kế chính thức của Hội đồng Dự án Tam Hiệp, con đập được xây dựng để vận hành bình thường ngay cả khi xảy ra động đất ở mức độ 7,0 độ Richter ngay tại khu vực móng đập. Tức là động đất ngay ở trung tâm của đập với cấp độ 7,0 độ Richter thì nó vẫn bình an vô sự. Ở mức độ này, nhà cửa thành phố có thể bị sập tung, nhưng con đập không thể bị tổn hại và hệ thống phát điện vẫn chạy ầm ầm. Đấy là động đất 7 độ Richter ngay ở cái khu vực thân đập. Còn nếu ở khu vực động đất xung quanh cực lớn trên 8,0 độ Richter ở vùng lân cận thì con đập vẫn sẽ bình an vô sự. Nên nhớ, trong lịch sử địa chất được ghi nhận ở khu vực Tam Đẩu Bình hàng ngàn năm qua, chưa từng có trận động đất nào tiệm cận đến những con số như là 7,0 hay là 8,0. Các kỹ sư đã thiết kế độ an toàn vượt xa giới hạn tối đa của thiên nhiên tại vùng đất đó, theo nguyên lý chịu lực gấp đôi, gấp 3 mức cần thiết. Ngay cả trong trận siêu động đất kinh hoàng tại Thạch Gia Trang, Ngãi Xuyên năm 2008, mạnh 8,0 độ Richter, cách đập Tam Hiệp khoảng vài trăm km, hay hàng loạt trận động đất lớn nhỏ ở Tứ Xuyên những năm gần đây, đập Tam Hiệp vẫn đứng trơ trơ, không hề xuất hiện một sự xê dịch hay vết nứt nào vượt quá tiêu chuẩn cho phép. Tất nhiên, chỉ bê tông thôi thì vẫn chưa đủ. Đập Tam Hiệp không chỉ là một cục bê tông nguội lạnh nằm chắn ngang dòng sông, nó thực sự có một hệ thần kinh hết sức nhạy cảm để tự theo dõi sức khỏe của mình 24/7. Các kỹ sư đã chôn sâu vào trong khối bê tông, móng đá và cả sườn núi xung quanh đập hơn 12.000 cảm biến siêu nhạy. Đó là những cảm biến đo độ biến dạng, đo áp lực nước từng giây. Đó là những máy đo địa chấn siêu âm theo dõi những rung động nhỏ nhất từ lòng đất mà con người không thể cảm nhận được. Đó là hệ thống định vị vệ tinh và laser liên tục đo đạc vị trí của đỉnh đập với độ chính xác đến từng mm. Nếu có bất kỳ một đợt dư chấn nào làm con đập bị xê dịch dù chỉ là 1 mm hoặc một khe khớp nối có áp suất nước thay đổi bất thường, hệ thống siêu máy tính tại trung tâm điều hành sẽ lập tức phát tín hiệu cảnh báo đỏ. Hàng nghìn kỹ sư sẽ biết chính xác điểm nào cần kiểm tra và xử lý ngay lập tức trước khi vết thương kịp trở nặng. Dù là một công trình gây ra nhiều tranh cãi về môi trường và hệ sinh thái dòng sông, nhưng nếu chỉ xét riêng ở góc độ khoa học xây dựng và khả năng phòng chống động đất, đập Tam Hiệp thực sự là một kỳ quan kỹ thuật phi thường của con người. Đó là một pháo đài bằng đá và bê tông đủ sức ghim chân con rồng hung dữ Dương Tử và đứng vững trước sự giận dữ của mẹ thiên nhiên trong hàng trăm năm tới.